Ta làm rồi, ăn gì đây nhỉ? Hello mọi người, hôm nay Nina sẽ ăn đó là mì cay, trứng ốp với lại cả mandu nữa cùng với thêm kim chi nha. Vậy hôm nay chúng ta sẽ cùng bắt đầu thôi, cùng Nina ăn nha. À ha ha. Hôm nay thì mình sẽ có uống nước, đó là nước đào nha mọi người. Wow, trứng ốp la hôm nay thật sự là rất là tuyệt vời luôn mọi người nhìn này. Mình sẽ cho lòng đỏ nó ra nhỉ. Trộn với mì. Mình sẽ có một ít mì. Một ít kim chi. Thử thách xem có thể là cho một phát vào hết không mọi người nha. Cái này nghe hơi khó, một nửa đấy, mình xin phép một nửa.
Những bạn nào mà không ăn được cay nhiều thì mọi người nên chọn ít thôi nha, tại vì cái mì này khá là cay á. Mình sẽ ăn một miếng này thôi nha. Vậy là đã xong buổi tối rồi. Vậy các bạn thì sao nhỉ? Hãy đón xem tập tiếp theo của Lila nha. Bye bye.